Ai hi, kẹo dẻo nha các bạn. Haribo, đến từ Đức luôn, mấy bịch lần. Nhân vật chính đây. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì là như đầu video các bạn cũng thấy đó, là mình đã nhận được kiện hàng của Chris. Thì là trong kiện hàng là nó sẽ có cái bình xăng con BVF 16N111 này, là Chris gửi cho mình để mình sẽ thay cho chiếc Simpson S70 của anh ấy nè. Đó, thì hiện tại là trên chiếc Simpson S70 của Chris đó, thì mình là đang sử dụng tạm thời là bộ bình xăng con 16N34, cũng là BVF luôn nha các bạn, nhưng mà là nó cũng không có hợp lắm, mặc dù mình đã thay cái Ziegler thành Ziegler 72 rồi. Tại vì nếu mà đúng 16N34 thì Ziegler của nó chỉ có 70 thôi, nó sẽ không đủ xăng cho chiếc S70 này. Đó, ok, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng xem bộ chế hòa khí 16N111 mới tinh nè. Đó, thấy nè, đây, tuyệt vời chưa các bạn. Ở 16N111 BVF đây. Đó, ốc át nọ mới tinh, chưa có mở ra bao giờ luôn. Và tất nhiên là trong mỗi bộ bình xăng con là nhà sản xuất người ta sẽ gửi thêm cái ống dẫn xăng loại xịn rất là dẻo nha. Đó, rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thay cho chiếc S70 này nha, rồi xem nó có hoạt động không ha các bạn. Ok, let's go. Thì trước hết thì mình sẽ thay cho Chris một sợi dây ga mới. Tại vì các bạn sẽ thấy là cái sợi dây ga trên chiếc S70 của Chris này nó cũng giãn rồi bạn, và nó cũng không phải là dây ga của Simpson luôn, nó là dây ga của 67. Đó, thì thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu mình thay ha. Rồi, dây ga mới rồi nha các bạn. Bây giờ là mình sẽ tháo cái bình xăng con 16N34 ra. Ok, thì bây giờ mình sẽ lắp đặt cái bộ chế hòa khí 16N111 mới này cho chiếc S70 của Chris nha các bạn. Thì mình cũng thay cái ron này luôn, cái ron cũ là nó cũng nát rồi, cho nên là vứt. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở ra để kiểm tra ở phía bên trong vỏ ga nè. Lò xo mới nha. Rồi cháy ga đây. Thì các bạn sẽ thấy là trên cái cháy ga nó sẽ trên cái cây kim, nó sẽ có tổng cộng là 4 nấc với lại 5 cái khe, thì là theo như cái thông số này nè các bạn, thì là bình xăng 16N111 dành cho S51 với lại S70 á, là nó sẽ đặt ở cái nấc là nấc số 4. Mặc định của nó là lúc nào vậy, nhà sản xuất nó sản xuất ra là nó sẽ đặt ở nấc số 3 như thế này nè. Bây giờ mình phải mở ra đây, mình mở ra nè. Đó, xong rồi bạn đưa xuống cái nấc số 4, không biết các bạn có thấy rõ không. Mình sẽ đặt vào cái rãnh số 4, đó là cái rãnh mà gần cuối nè. Đây các bạn thấy, đó, rãnh số 4. Rồi thì theo như thông số trong cái hướng dẫn mà sử dụng xe Simpson ấy, là nó là như vậy. Ok, đó, gắn vào rồi. Ok, bây giờ setup tạm thời là vậy. Mình sẽ bỏ vào bộ chế hòa khí, và lát hồi khi mà trong quá trình chạy vận hành nó như thế nào thì có một canh chỉnh sau.
Rồi, ok, xong rồi nha các bạn. Bây giờ là tới phần gọi là hên xui đây, chỉnh xăng gió. Bây giờ rồi đây là cái vít chỉnh gió nè, vít chỉnh xăng nè. Rồi đi. Đó. Mình siết vô hết rồi đó, giờ nhả ra 150, nửa vòng, một vòng, 1,5 vòng. Nè. Cỡ lớn một tí. Rồi, bây giờ để mở khóa xăng. Để xem. Ok các bạn, như vậy là mình cũng đã thay bộ chế hòa khí 16N111 cho chiếc xe S70 của Piston. Thì cũng đã test này nọ thì chạy ok các bạn, nhưng mà do là bánh xe hôm nay để lâu quá cho nên là nó bị mềm, cho nên mình không có chạy xa được, chỉ mới chạy ra đầu ngõ xong rồi chạy vô thôi. Nhưng mà cũng đã thấy là ok, chạy rất là giọt, rất là bốc. Thì để xem một thời gian coi nó như thế nào, nhưng mà trước hết là mình thấy là cũng ok rồi. Thì các bạn xem video thì có thêm góp ý hay là cái cách chỉnh xăng gió nào hay, các bạn có thể chia sẻ ở phần comment nhé. Thì mình rất cảm ơn các bạn thời gian qua đã đồng hành cùng với kênh Simpson Sài Gòn Channel. Thì mình hy vọng các bạn sẽ tiếp tục follow, subscribe kênh của mình để mình có thêm động lực ra thêm nhiều video hay hơn về dòng xe Simpson. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Bye.